bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ giới thiệu cho các bạn món bánh bông lan thanh long đỏ ăn kèm với lại sốt xoài trân châu đen các bạn nhé. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên chúng ta sẽ làm cốt bánh bông lan. Thì ở đây để làm được bánh bông lan thanh long đỏ thì chúng ta sẽ cần 4 quả trứng gà các bạn nhé. Trọng lượng trứng gà khoảng 50g sau khi đã bóc vỏ. Kế tiếp là mình cần 30g dầu ăn, 170g thanh long đỏ. Cô đã gọt và cắt ra rồi nha. 2 ống vani, 100g bột mì số 8, nửa muỗng cà phê bột nổi, 100g đường. Ở đây mình sử dụng đường cát nhuyễn nha các bạn. Bây giờ chúng ta bắt đầu vô thực hành. Thì đầu tiên chúng ta sẽ thay thanh long đỏ ra thật nhuyễn. Sau đó lượt thanh long qua tô, lấy nước thanh long và bỏ cái xác còn lại. Sau khi xay thanh long cho thật là nhuyễn và lượt qua rây thì chúng ta sẽ cho trứng đập tách ra, lòng đỏ riêng và lòng trắng riêng nha các bạn. Lòng đỏ mình sẽ cho vô trong chén đựng thanh long mà đã được xay nhuyễn. Lòng trắng mình để riêng để một lát mình đánh bông và trộn vô hỗn hợp. Khi tách trứng các bạn cố gắng tách cho thiệt là kỹ để cái lòng đỏ trứng không bị dở ra nha. Sau khi đã tách lòng đỏ trứng riêng, cho vô trong tô thanh long đã được xay nhuyễn và lòng trắng để riêng, thì mình sẽ dùng cái phới lòng trộn đều hỗn hợp lòng đỏ trứng và thanh long đỏ nha các bạn, cho nó hòa quyện. Kế tiếp là mình sẽ cho dầu ăn vô trộn chung luôn. Sau khi đã trộn đều hỗn hợp rồi, mình sẽ cho bột mì và bột nổi đã được ri mịn vào trong cái hỗn hợp này và trộn đều. Bột mì thì mình cần là khoảng 100g bột mì số 8, bột nổi là nửa muỗng cà phê ha. Cô cho chung và rây chung nha. Sau khi trộn hỗn hợp thanh long đỏ xay, lòng đỏ trứng, dầu ăn và bột mì xong thành một cái hỗn hợp thật là hòa quyện, thì các bạn sẽ cho thêm vài giọt màu thực phẩm nha các bạn, màu đỏ thực phẩm để hỗ trợ cái độ đỏ cho bánh. Bởi vì trong quá trình nướng thì cái thanh long đỏ này nó sẽ nhạt màu ra, để cho giữ màu thì chúng ta sẽ cho khoảng 3 giọt màu đỏ ha. Thì khi cho một ít màu đỏ như vậy, mình nướng ra cái bánh nó sẽ giữ được cái màu sắc tươi tắn. Còn không, trong quá trình nướng thanh long đỏ sẽ chuyển màu, bánh không có được màu đỏ tươi đẹp ha các bạn. Bước kế tiếp là chúng ta sẽ đánh lòng trắng trứng nha. Để đây cô sử dụng 2 ống vani ống bình thường thôi nha các bạn. Các bạn cho đường vào trong lòng trắng trứng từ từ và mình đánh cho cái hỗn hợp lòng trắng trứng với đường nó bong đặc nha các bạn. Và ở đây mình sẽ dừng lại ở trạng thái là lòng trắng trứng đánh bong đặc, có cái chớp mềm thôi, không cần đánh quá cứng nha các bạn. Cho một ít lòng trắng trứng qua trong hỗn hợp bột với lại thanh long đỏ và trộn nhẹ cho nó hòa quyện ha các bạn. Sau đó mình mới đổ qua bên cái thau lòng trắng trứng và trộn. Với cái cách làm này thì nó giúp cho cái hỗn hợp bột nó sẽ nhẹ đi, không còn nặng. Mình đổ qua bên cái hỗn hợp lòng trắng trứng mình trộn thì cái mức độ hòa quyện nó sẽ nhanh hơn và không ảnh hưởng tới cái độ bát khí của trứng. Cho chia nó ra thành vài phần, ví dụ 2 lần hay 3 lần gì đó, tùy theo cái thao tác của mình. Quen hay là chưa có quen thì mình trộn, mình chia ra 2 hoặc 3 lần nha các bạn, và trộn dùng cái vét trộn đều, nhẹ tay ha. Thao tác nhanh nhưng nhẹ nhàng. Nhanh ở đây là mình rút ngắn thời gian trộn, và nhẹ là lực tác dụng vô không mạnh.
để không làm dở kết cấu nha các bạn. Sử dụng cái vét là tốt nhất trong cái thao tác trộn này, vì nó không làm ảnh hưởng tới cái độ mà bắt khí của trứng. Lòng trắng trứng mình đánh bông á, giờ mình trộn mà nếu mình dùng với lòng thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều tới cái độ bắt khí của trứng, nó dễ bị xẹp và dẫn đến hiện tượng là nó sẽ bị chai, bị xẹp. Thì ở đây cái thao tác trộn, sau khi mình trộn đều, kiểm tra kỹ ở dưới đáy của cái tô này và xung quanh ở dưới cái đáy tô ha các bạn, để cho nó trở thành một cái màu thống nhất, tức là không có cái hiện tượng tách rời giữa trắng và đỏ nha các bạn. Nó phải là cái màu xen. Đây hỗn hợp xong rồi thì mình cho vô khuôn. Và ở đây cô sử dụng khuôn là khuôn nướng bánh bông lan bình thường thôi. Chúng ta sẽ đổ hỗn hợp vô trong khuôn. Thì ở đây với cái định lượng này thì mình nướng được ổ 20 cm đó các bạn. Không cần chống dính khuôn nha các bạn. Vì trong thành phần bánh này có một cái lượng dầu cũng tương đối ha, chất béo, thành ra nó sẽ làm cho cái bánh nó không có bị dính vô trong cái thành khuôn. Đây đổ vô, và ở đây mình dùng một cái trục ha, một cái ống. Ở đây thì cô làm bằng miếng giấy nhôm, quấn lại và cho vô chính giữa. Thì bánh này mình cho vô chính giữa để chi nó tạo một cái độ mà rỗng bên trong, để chút mình cho sốt vô nha các bạn. Và khi mà mình đưa cái miếng nhôm này vô vậy thì nó có cái khuynh hướng nó sẽ nhẹ. Trong trường hợp mình nướng, mình có thể cho thêm một vài cái vật gì đó để nó nặng, hay là mình dằn lên trên một cái dĩa hay là một cái chén nhỏ. Các bạn hãy mở lò trước khoảng từ 10 đến 15 phút, nướng từ 150 độ cho đến 160 độ nha các bạn. Thời gian nướng trong vòng từ 30 đến 35 phút. Cô cho 2 cái muỗng vô trong cái lõi nhôm này để giữ cho nó không có bị đẩy lên trên nha các bạn. Khi bánh chín, chúng ta sẽ lấy tăm kiểm tra, nếu tăm ráo thì bánh chín, còn nếu tăm mà còn ướt thì bánh chưa chín. Mình nướng thêm vài phút cho đến khi chín hẳn nha các bạn. Sau khi chín nha, cô mang ra và chúng ta sẽ úp ngược bánh lại nha các bạn. Sau khi bánh vàng để nguội, dùng dao ha, lấy bánh ra, các bạn đưa dao vô sát trong thành khuôn để không phạm vô bánh nha các bạn. Tiếp theo chúng ta sẽ làm trân châu. Thì ở đây cô sử dụng là 30g trân châu đen nha các bạn, trân châu đường đen ha, và một ít nước để luộc trân châu. Đây, thì cô sẽ cho nước vô trong nồi. Cái lượng nước mình cho vừa dư chút xíu so với 30g thôi. Thì trong cái bánh hôm nay mình làm thì mình chỉ cần một ít lượng trân châu như thế này thôi, không cần nhiều các bạn ha. Khi nước sôi là mình mới thả trân châu vào. Sẽ cho trân châu vô từ từ nha các bạn, không nên đổ cùng một lúc mà mình cho từ từ để những hạt trân châu này nó không có dính chùm lại với nhau nha. Mình sẽ nấu như thế này trong vòng khoảng 10 đến 15 phút cho trân châu nó chín hẳn. Kiểm tra lại những cái miếng trân châu này nó phải có cái độ chín xuyên suốt vô trong giữa cái hạt trân châu luôn đó, nó dẻo, nó mềm, không có hiện tượng mà nó còn cứng ở bên trong nha các bạn. Và ở đây mình có thể cho nó sôi bùng lên để nó mau chín bên trong. Thời gian mình nấu như thế này thì nó khoảng 10 đến 15 phút. Khi mà nấu mà chín rồi thì mình đem xuống và ủ lại, tức là các bạn sẽ đậy nắp và ủ lại cho nó mềm hẳn vào sâu bên trong nữa. Thì cái thời gian mình ủ cũng khoảng 15 phút nha, hoặc là mình ủ hơn cũng được. Mình để vậy cho nó độ nóng nó duy trì và nó sẽ chín hẳn bên trong. Sẽ có một buổi cô hướng dẫn cho các bạn làm những cái hạt trân châu như thế này, và gồm nhiều loại, ví dụ như trân châu đường đen nè, rồi trân châu trắng nè, trân châu dứa, vân vân. Hẹn các bạn trong cái clip đó, cô sẽ hướng dẫn cách làm trân châu và kèm với những cái loại thức uống phù hợp nha các bạn. Để trân châu mau mềm, chúng ta có thể dùng nắp đậy lại, đậy nắp nồi lại cho
trân châu nó mau mềm nha các bạn trong khoảng thời gian mình nấu. Sau 15 phút cô nấu xong thì các bạn quan sát là thấy là trân châu nó sẽ nở ra to ra ha, và nó có cái độ trong. Đồng thời kiểm tra thì mình có thể làm nguội một viên trân châu trong nước á, và dùng tay mình bóp nhẹ để cảm nhận được cái độ mềm. Khi mình đã nấu đạt cái độ mềm rồi, độ chín rồi và cái thời gian cũng vừa đủ rồi, thì lúc này mình đem xuống ủ trong vòng 15 cho đến 30 phút. Như vậy chúng ta đã làm xong cái phần bánh bông lan và làm phần trân châu rồi nha các bạn. Thì bây giờ ở cái phần cuối cùng là chúng ta sẽ làm sốt xoài. Thì ở đây cô dùng 250g sốt xoài ha, từ xoài chín. Có thể mua xoài cát chua hay là xoài cát Hòa Lộc vân vân. Những cái xoài nào mà nó có cái độ chua chua ngọt ngọt thì cái sốt này càng ngon nha các bạn. 250g xoài sau khi cắt xong cô cho vô trong máy xay sinh tố và xay nhuyễn nha. Và khi xay đó mình sẽ kèm với lại 30g nước, 15g đường cát. Còn bây giờ mình sẽ xay cái xoài nè, đường và nước thôi cho nó nhuyễn. Xay xoài xong chúng ta sẽ đổ xoài ra nồi và nấu cho nó sôi lên. Và xoài cũng không cần mà nó phải ngọt quá, nó chua chua nó mới ngon. Còn xoài trường hợp ngọt quá thì các bạn có thể cho một ít chanh thêm để tạo độ chua. Xoài này nó chua, có độ ngọt nhẹ nhẹ, thành ra cô không có cho chanh. Nấu thì mình đảo liên tục để nó không có cái hiện tượng mà cháy khét từ bên dưới nha. Và nhiệt độ thì mình chỉ nấu ở nhiệt độ ở khoảng 600 cho đến 800W thôi. Trường hợp mình nấu cái lượng nhiều rồi mình tăng lên chút và đảo liên tục. Trong thành phần sốt này cô sẽ cho khoảng nửa muỗng cà phê bột bắp để tạo độ sánh nhẹ cho sốt xoài nha các bạn. Sốt xoài đã sôi ha. Cô để cho nó sôi khoảng 1 đến 2 phút và các bạn thấy cái độ sánh của sốt nha. Không quá đặc cũng như không quá lỏng nha các bạn. Cho nên cái phần bột bắp các bạn chú ý, nếu như mà xoài có loại xoài mà cái hiện tượng nước nhiều ở bên trong thì khi mình nấu nó có cái độ loãng lắm. Nhưng mà có những cái quả xoài mình mua khi mình nấu sốt ra nó đặc thì trong trường hợp đó mình giảm bột bắp lại nha các bạn. Hoặc là các bạn có thể thêm một ít nước, chút xíu nước vô để nó tạo cái độ sánh sạch gì được rồi, đừng có quá đặc cũng như đừng quá lỏng nha. Bây giờ xong rồi là cô sẽ đem xuống và lượt trở lại. Chúng ta sẽ cho trân châu vào trong chén sốt xoài nha các bạn. Trộn lên và mình đổ vô trong bánh nha. Ta cho sốt trân châu xoài vô trong cái khoảng giữa của bánh này các bạn. Trên mặt sốt ta sẽ cho xoài cắt hạt lựu nha các bạn. Bánh bông lan thanh long đỏ mềm xốp, kết hợp cùng vị chua ngọt, thơm nhẹ nhẹ của sốt xoài, xen lẫn những hạt trân châu đen đã tạo nên một chiếc bánh mang hương vị đặc biệt đầy màu sắc. Bếp nhà cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hãy đăng ký để nhận được thông báo khi có video mới nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.